Đừng tin câu lỡ Trầy thì Sơn Lại. Đó là sai lầm lớn nhất trên một chiếc Lexus GX550. Màu sơn xám của GX550 không phải là sơn thường, nó là nhiều lớp với hạt kim loại siêu mịn tạo hiệu ứng kim loại lỏng khi ánh sáng chạy qua thân xe, thứ làm chiếc xe trông rất sang và đắt tiền. Một khi đã sơn lại, rất khó khớp đúng độ sâu và ánh sáng phản chiếu. Nhìn trong nhà rất ổn, ra nắng là lồ lật màu và xe mất sang ngay. Magnus Pro không phải là tấm khiên chống mọi vết trầy, nhưng nó giúp đá văng, xước dăm, xước xoáy, quẹt nhẹ chỉ ăn vào lớp PPF thay vì lớp sơn zin. Với chất màu xám khó sao chép như GX550, mỗi lần bớt phải sơn dăm là một lần giữ thêm giá trị của chiếc xe.